Vậy cho nên chỉ với 2,6 triệu thì các anh chị hoàn toàn có thể bước chân vào trong lĩnh vực xây dựng hệ thống, vào trong lĩnh vực kết nối cộng đồng, vào trong lĩnh vực tiếp thị liên kết ở trên cộng đồng mạng, và chúng ta chỉ có gửi đường link đi là chúng ta sẽ có được cái hệ thống của chúng ta. Và khi các anh chị vào gói 99 euro thì chúng ta còn được rất là nhiều cái đặc quyền khác. Ví dụ chúng ta sẽ được sở hữu quyền cổ phiếu của 2 công ty con. Và thứ hai, đó là chúng ta được phát triển hệ thống và chúng ta bắt đầu có thu nhập từ hệ thống đó. Chút xíu nữa tôi sẽ trình bày các chị cái hệ thống 5 cái khoản thu nhập khác nhau mà công ty dành cho chúng ta. Đồng thời, ngay trong đợt này thì trước ngày 15 tháng 4, nếu mà các anh chị mua một cái gói 99 euro thì chúng ta sẽ được công ty nhân lên gấp 3 lần. Nghĩa là công ty sẽ cho chúng ta cái quyền mua cổ phiếu tương đương với lại gói 299 euro. Tương tự như vậy, nếu chúng ta vào gói Black, có nghĩa là gói 299 euro, thì chúng ta sẽ được sở hữu là cái quyền mua cổ phiếu tương đương với lại gói 799 euro. Và tương tự như vậy, thì nếu chúng ta vào gói 799 euro thì chúng ta sẽ có quyền mua cổ phiếu ở cái mức là 2.499 euro, và chúng ta sẽ được công ty đặt chúng ta ở cái vị trí gói đó, và chúng ta hưởng các đặc quyền đặc lợi khác như là các loại hoa hồng mà công ty trả thưởng cho tất cả những người phát triển cộng đồng. Vậy thì cái quyền sở hữu là cái gì? Đó chính là cái quyền chúng ta được ghi nhận bằng một cái điểm số đối với lại 2 công ty con của công ty Crown One. Công ty thứ nhất tên là Afigo và công ty thứ hai tên là Mister. Thì chút xíu nữa đây tôi sẽ trình bày 2 công ty này để cho các chị rõ. Và chúng ta có thể vào gói này bằng cách nào? Thì có rất nhiều cách để vào gói. Sắp tới đây thì công ty sẽ dùng tài khoản Visa. Các anh chị chỉ cần có cái thẻ Visa là các anh chị sẽ nạp tiền vào trực tiếp ở tài khoản công ty. Và chúng ta nếu mà mua cái gói 2,6 triệu thì hệ thống công ty sẽ trừ tiền ở trong thẻ Visa của mình là 2,6 triệu và chúng ta lên được cái gói đó. Và nếu chúng ta có tài khoản ở ví Bitcoin, ở ví Ethereum thì chúng ta cũng có thể chuyển vào cái ví đó và chúng ta lập tức chúng ta lên gói. Và cuối cùng chúng ta có thể dùng cái cách là chuyển khoản. Thì chuyển khoản có thể chuyển khoản cho công ty hoặc chuyển khoản cho người giới thiệu chúng ta, để họ sẽ có một cái gift code, có nghĩa là một cái mã số bí mật, mà cái mã số đó cũng trị giá là 2,6 triệu, ví dụ như vậy, để chuyển cho chúng ta để chúng ta lên gói. Thì cũng tương tự như là chúng ta nhập một cái mã của xe Grab đó các chị, thì chúng ta sẽ được đi một cái chuyến Grab miễn phí. Thì đây cũng giống như vậy, có một cái mã code của công ty giao cho cái người giới thiệu chúng ta, thì chúng ta sẽ chuyển khoản và chúng ta sẽ được nhận cái mã code đó. Và ngày 5 tháng 4 năm 2020, có nghĩa là hôm qua, thì công ty đã chính thức là cho ra mắt một cái sản phẩm tên là Epic One Lotto. Đây là một cái sản phẩm mà công ty đã liên kết với lại những cái nhà sản xuất. Hình thức của nó đó là mua vé số online. Thì các chị tưởng tượng là những cái giải thưởng vé số trên toàn thế giới như là jackpot ở toàn cầu, hay là như ở Việt Nam thì có hệ thống Vietlott, thì đây là những cái hệ thống vé số mà được hợp pháp ở trên toàn cầu. Và khi mình mua một cái tờ vé số có 10.000 thôi thì có thể mình có cơ hội trúng là mấy tỷ, mấy chục tỷ, thậm chí mấy trăm tỷ. Ở Việt Nam đó các chị, thì cái giải thưởng Vietlott đó nó đã được kinh doanh khoảng một vài năm gần đây, và có những người đã trúng là có cái giải là khoảng hơn 200 tỷ đồng. Thì cái Vietlott nó tạo ra một cái thị trường rất là lớn ở tại Việt Nam. Thì tương tự như vậy thì cái Epic One Lotto này nó sẽ tạo ra một cái thị trường như vậy ở trên toàn cầu. Và mỗi người chỉ cần 1 euro chẳng hạn mua cái vé số đó, mà nếu chúng ta có mấy triệu thành viên, khoảng 10 triệu thành viên, thì mỗi ngày công ty phát hành một cái đợt vé số như vậy thì chúng ta đã có doanh số là 10 triệu euro. Và từ đó thì công ty sẽ giữ lại 20% để hoạt động, còn 80% còn lại sẽ chia lại cho toàn bộ hệ thống, bao gồm những người phát triển lên đến cộng đồng Crown One và những người đang sở hữu cái quyền sở hữu của công ty này. Thì đây chính là một trong những cái tin rất là vui mà chúng tôi cung cấp cho các anh chị, để sắp tới các anh chị sẽ được trải nghiệm cái sản phẩm này, kết nối với những cái cộng đồng khác, để mà chúng ta có thể có một cái kinh doanh toàn cầu và 100% online các anh chị. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu 2 công ty con của Crown One. Một công ty tên là Afigo. Thì công ty này chính là một cái mạng liên kết thế hệ tiếp theo. Tại sao lại như vậy? Bởi vì
Afigo là một cái công ty mà chuyên kết nối các cộng đồng và môi giới ở trong lĩnh vực giải trí, ví dụ như là cờ bạc, ví dụ như là đánh bài, ví dụ như là cá cược, vân vân. Thì những cái hoạt động này ở trên online là hoàn toàn hợp pháp. Các cái chính phủ của các quốc gia đã cấp phép cho các hoạt động này và họ cũng thu phí, thu thuế dựa trên cái doanh số của những lĩnh vực này các anh chị. Và vì vậy cho nên công ty Afigo không kinh doanh cái lĩnh vực này. Công ty Afigo cũng không phải là người tổ chức để mà cho người ta đánh bài, mà là công ty Afigo này sẽ giới thiệu một cái cộng đồng. Ví dụ như tương tự như vậy, chúng ta thấy là ở trên Facebook thì chúng ta là một người dùng, chúng ta được dùng miễn phí cái ứng dụng Facebook, chúng ta được chụp hình, chúng ta được đăng tin, chúng ta được đăng bài, chúng ta được đăng video ở trên cái nền tảng Facebook, và Facebook không thu tiền của chúng ta. Nhưng sau đó khi chúng ta đưa cái thông tin của mình vào trang Facebook thì công ty đã thu thập được cái dữ liệu của hệ thống lên tới hàng tỷ người. Bây giờ những cái tài khoản mà hoạt động của Facebook các anh chị thì nó lên tới khoảng gần 3 tỷ tài khoản, và công ty Facebook mới chuyển toàn bộ cái dữ liệu đó cho một cái công ty con tên là công ty quảng cáo Facebook. Và công ty quảng cáo Facebook á, mới nói với các doanh nghiệp là bạn có muốn quảng cáo không? Bạn có muốn á, là tiếp thị cái sản phẩm của bạn, cái dịch vụ của bạn đến hàng tỷ người tiêu dùng không? Thì tôi sẽ cho các bạn thuê một cái dịch vụ gọi là dịch vụ quảng cáo. Và từ đó công ty Facebook thì không kinh doanh bất cứ gì cả, nhưng công ty con của Facebook thì kinh doanh cái nền tảng về dịch vụ quảng cáo. Thế là chúng ta trả tiền cho công ty đó và chúng ta sẽ được tiếp cận với lượng khách hàng khổng lồ. Thì Afigo cũng là một công ty kết nối như là Facebook, và dựa trên cái cộng đồng mà Crowd1 tạo ra thì công ty Afigo đã kết nối các đối tác về game, về chơi bài, về cá cược, về vé số, vân vân. Và công ty Afigo lấy được cái nguồn môi giới đó và trở thành doanh số. Từ đó công ty Afigo chuyển cái lợi nhuận đó về cho công ty mẹ là công ty Crowd1. Và chúng ta tưởng tượng là nếu mà ở Crowd1 đang có khoảng 3 triệu thành viên, và mỗi người mỗi tháng vào một cái trang web đánh bạc, hoặc là vào một cái dịch vụ cá cược, hoặc là mua một cái tờ vé số ở đó, mà toàn bộ hệ thống đó mỗi người chi ra khoảng 50 euro thôi, thì đây là con số rất là nhỏ. Các anh chị thấy là ở Việt Nam á, là người ta đã đánh bài, người ta mua vé số, người ta cá cược với số tiền lên tới hàng ngàn tỷ các anh chị. Và vì vậy á, trên toàn thế giới thì cái chuyện này đã sẽ diễn ra trên toàn cầu và nó mang tính hợp pháp. Vì vậy cho nên á, nếu mà một người trung bình chi ra khoảng 50 euro thì chúng ta có 3 triệu thành viên thì chúng ta sẽ có bao nhiêu các anh chị? Là 150 triệu euro một tháng. Nếu chúng ta có 10 triệu thành viên thì chúng ta có tổng cộng là 500 triệu euro một tháng. Con số này rất lớn các anh chị. Và những cái doanh số này thì cũng rất là ấn tượng, nhưng mà so với Facebook thì rất là nhỏ. Facebook thu được mỗi năm hàng trăm tỷ đô la tiền quảng cáo các anh chị. Đó, trong khi đó là nếu mà ở Afigo này cái doanh số nó lên như vậy thì các cái nhà cung cấp dịch vụ người ta sẽ trả tiền cho việc kết nối của Afigo, và từ đó thì Afigo trả ngược lại các hoa hồng cho những người phát triển hệ thống giống như chúng ta ở đây. Vì vậy tôi nói với các anh chị nghe, đây không phải là mô hình Ponzi. Mô hình Ponzi là mô hình mà lấy người sau trả người trước, trong khi công ty Crowd1 là có một cái hoạt động, đó là hoạt động kết nối tiếp thị liên kết mạng toàn cầu đối với lại những cái người mà người ta có chơi bài, có chơi vé số, có chơi game, và Crowd1 đưa toàn bộ những cái người này vào trong một cái hệ thống để các công ty nào cần sử dụng cái nền tảng, cái đám đông này thì người ta sẽ vào đó để người ta quảng cáo, để người ta cung cấp dịch vụ, từ đó thu được tiền, và cái tiền này đến từ doanh số hoạt động kinh doanh. Vì vậy cho nên công ty Crowd1 không phải là một công ty theo mô hình Ponzi, mà theo một mô hình rất là truyền thống, nhưng làm theo cách mà chúng ta thấy online 100%, như là Facebook vậy các anh chị. Và ông Johan là CEO là tổng giám đốc điều hành và người sáng lập của Crowd1, thì ông ta nói nếu tôi thu được 100 đồng thì 20 đồng tôi sẽ giữ lại để phát triển công ty, và 80 đồng còn lại tôi sẽ chia lại toàn bộ cho hệ thống. Hệ thống đây gồm có 2 phần. 40% sẽ chia cho tất cả những người mà phát triển được cộng đồng, có nghĩa là giới thiệu được các cái thành viên đến với lại cộng đồng này.
và 40% còn lại thì sẽ chia cho tất cả những thành viên mà sở hữu cái cổ phiếu của Crown. Thì đó là cái cách chia của ông. Và ông nói toàn bộ 80% này tôi sẽ chia bằng tiền mặt hết các anh chị. Có nghĩa là ra doanh số bao nhiêu thì giữ lại 20%, còn 80% là mang chia. Công ty Mr thì cũng y chang như vậy, không khác gì hết. Nhưng công ty Mr thì kinh doanh trong lĩnh vực game online. Và không biết là ở đây các anh chị nào có chơi game không ạ? Ở đây anh chị nào đã từng chơi một cái game ở trên điện thoại di động hoặc là trên máy tính thì có thể giơ cánh tay cho Tuấn xem được không ạ? Ở đây các anh chị nào đã từng chơi một cái game có là trò chơi điện tử đó các chị, thì các chị giơ tay được không ạ? Để cho Tuấn giao lưu được không ạ? Khi mà chúng ta chơi game đó thì nghĩa là công ty Mr này sẽ kết nối chúng ta với lại các công ty sản xuất và cung cấp dịch vụ game. Và chúng ta biết hồi nãy đó là cái ngành game di động nó đang phát triển với tốc độ chóng mặt, và năm nay có thể nó mang lại cái doanh số hàng trăm tỷ đô la ở trên toàn cầu. Và vì vậy cho nên là mỗi lần mà chúng ta vào chơi game, mỗi lần mà chúng ta download một cái game nào đó xuống để chúng ta chơi mà chúng ta thông qua nền tảng Mr thì các cái thành viên của Crown sẽ được chia lợi nhuận, giống như vừa rồi chúng ta thấy cái cách chia của Afigo, đó là 80% lợi nhuận công ty Mr này sẽ được trả về cho những nhà phát triển hệ thống và những người sở hữu cổ phiếu giống như các anh chị mà giới thiệu chúng ta đến đây, và 20% còn lại thì giữ lại cho công ty hoạt động. Đó các anh chị, y chang như vậy. Đó, 80% chia, 20% giữ lại để làm chi phí hoạt động cho công ty. Bây giờ Tuấn sẽ chia sẻ về cái cách mà chúng ta tham gia vào công ty này để chúng ta được hưởng quyền lợi thứ hai. Như vậy quyền lợi thứ nhất là chúng ta được hưởng cái gói giáo dục. Quyền lợi thứ hai đó là chúng ta được chi trả các khoản hoa hồng nếu chúng ta phát triển hệ thống tốt. Và thứ ba đó là chúng ta được quyền sở hữu cổ phiếu và chúng ta được chia cổ tức. Thì ở trong cái hệ thống bonus, có nghĩa là hệ thống hoa hồng và thu nhập công ty, thì công ty chia ra thành 5 cái hệ thống các chị. Rồi, cái thứ nhất đó là cái tiền thưởng mà các anh chị giới thiệu được người vào mua các cái gói giáo dục mà hồi nãy Tuấn đã trình bày. Nếu các anh chị mà giới thiệu được người vào và hệ thống này đi theo hệ thống một bên là nhánh trái, một bên là nhánh phải, để cân bằng hai nhánh đó, giúp cho các anh chị có thể phát triển hệ thống một cách tốt hơn bằng cách là chia sẻ những cái quyền lợi từ những người đi trước đến những người đi sau. Khi mà chúng ta có một cái hệ thống như vậy thì hai chân của chúng ta sẽ rất là vững. Và nếu chúng ta phát triển mà chúng ta giả sử là một thành viên được giới thiệu mua cái gói 99 euro thì chúng ta sẽ được tiền thưởng là từ 18 euro cho đến 36 euro. Tương tự như vậy đối với lại những cái gói cao hơn, và đặc biệt đến cái gói Titanium chẳng hạn, thì chúng ta sẽ được tiền thưởng lên tới 450 euro và đến 900 euro tùy theo cái mức mà chúng ta cân nhánh. Chút xíu chúng ta sẽ nói về cái việc cân nhánh, và đây là một cái mô hình đặc biệt mà hiện tại ở trên thị trường chưa có công ty nào dám làm. Thì đây chính là cái tỷ lệ cân nhánh, là được gọi là tỷ lệ thưởng nhị phân. Thì bình thường á là công ty sẽ sắp xếp toàn bộ hệ thống mà chúng ta giới thiệu người vào để cùng nhau phát triển kinh doanh và phát triển cộng đồng dưới hai cái chân, một chân gọi là chân trái, một chân gọi là chân phải. Khi chúng ta bắt đầu cân nhánh thì công ty sẽ trả tiền cho chúng ta dựa trên tỷ lệ. Và ở tất cả các hệ thống mà Tuấn đã nghiên cứu, mặc dù là Tuấn chưa có làm cái hệ thống nhị phân bao giờ, nhưng khi mình đọc ở các cái tài liệu, mình hỏi bạn bè của mình nghiên cứu các cái lĩnh vực khác nhau, thì mình thấy là các công ty khác người ta sẽ chia một cái tỷ lệ gọi là tỷ lệ 1:1. Có nghĩa là nếu mà các anh chị có một chân ở bên trái là người ta vào một cái gói là 99 euro và bên này có một người mua 99 euro nữa, thì tương đương một cái điểm số của công ty là 90 điểm. Khi cân hai nhánh là thành 180 điểm và chúng ta chia thành 10% thì sẽ có 18 euro vào tài khoản của chúng ta. Thì đây là một cái tỷ lệ mà bất cứ khi nào chúng ta có bên này và bên này bằng nhau thì chúng ta cũng được hưởng. Nhưng không chỉ có vậy, công ty đã tạo ra một cái hệ thống mà có thể tăng lên cái tỷ lệ đó với cái hệ số là 1:2. Nghĩa là các anh chị chỉ cần bên này một người, bên này hai người thì chúng ta cũng được ăn cả ba người luôn. Nghĩa là công ty sẽ trả chúng ta tỷ lệ là 1:2, nghĩa là bên này 1 và bên này 2 cộng lại là 3. Như vậy nếu mà có một người nào đó ở bên nhánh trái vào một cái gói là 99 euro, bên này có hai người vào gói 99 euro, tổng lại là 3 người,
thì điểm số của công ty chính là 270 điểm và có 27 euro sẽ rớt xuống tài khoản các chị. Và đến cái mức thứ ba, đây là mức cao nhất mà Tuấn từng biết được đối với lại những công ty phát triển theo hệ thống nhị phân, đó là tỷ lệ 1:3. Và khi chúng ta được tỷ lệ 1:3 nghĩa là nếu chúng ta có một cái chân bên phải rất là mạnh và những người phát triển hệ thống trước chúng ta, khi mà người ta giới thiệu được người nào đó thì hệ thống sẽ tự động xếp xuống dưới ở chúng ta và chúng ta được hưởng cái sự cộng hưởng đối với toàn bộ hệ thống đó. Thì chúng ta có một cái chân gọi là chân mạnh, nó rất nhiều điểm ở đó, và bên này là một cái chân yếu, có nghĩa là chân này chúng ta phải tự phát triển. Thì nếu chúng ta mà giới thiệu được một khách hàng, giới thiệu được một đối tác, giới thiệu được một tổng đại lý vào đây để mua cái gói 99 euro và bên này đã có sẵn một cái hệ thống điểm rồi, thì chúng ta sẽ được cân 1:3, nghĩa là sẽ có 36 euro rớt vào tài khoản của chúng ta. Và đây chính là cái tỷ lệ mà Tuấn nghĩ rằng các anh chị sẽ thấy rất là hấp dẫn, bởi vì chúng ta làm một mà chúng ta được hưởng tới 4 các anh chị ha. Bây giờ đến một cái hoa hồng nữa mà Tuấn muốn chia sẻ, và đây chính là một cái loại hoa hồng làm cho rất nhiều anh chị ở trong cộng đồng Crown One hiện tại là đạt cái mức thu nhập max out, có mức thu nhập lớn nhất mà công ty có thể trả trong một tuần là 20.000 euro các chị. Tại sao là như vậy? Là bởi vì khi chúng ta làm một cái việc gì đó mà chúng ta là người đi trước và chúng ta có công khai phá, chúng ta có công phát triển thị trường, chúng ta có công tuyển dụng, chúng ta có công đào tạo ra một cái đội ngũ mà cùng làm việc chung với chúng ta, thì công ty sẽ giúp cho chúng ta có một cái mức thu nhập dựa trên mức thu nhập của những người mà chúng ta đào tạo, chúng ta tuyển dụng. Và cái điều này thì tất cả mọi lĩnh vực, mọi ngành nghề đều như nhau, nhưng tại công ty Crown One thì đây là cái mức chia sẻ rất là lớn. Chúng ta giả sử nếu các anh chị nào mà đã làm trong lĩnh vực bảo hiểm, nếu chúng ta là một đại lý và chúng ta tuyển được thêm một đại lý nữa thì chúng ta sẽ được hưởng cái hoa hồng doanh số dựa trên cái đại lý đó. Mặc dù chúng ta không phải là người bán ra cái hợp đồng bảo hiểm đó, nhưng nếu cái người mà chúng ta tuyển dụng, đào tạo, ký hợp đồng và người ta phát sinh doanh thu, người ta có thu nhập, thì cái người tuyển dụng ra cũng sẽ có thu nhập dựa trên thu nhập của người đó. Và cái điều này đó thì được áp dụng với công ty Crown One bằng cách mỗi khi các anh chị có một cái người nào đó mà các anh chị tuyển dụng phát triển ra thì chúng ta sẽ được hưởng thu nhập ở trên thu nhập của người đó. Ví dụ nếu chúng ta đang ở gói Y, có nghĩa là gói 99 euro, mà chúng ta bảo trợ trực tiếp, nghĩa là chúng ta giới thiệu cho 4 người F1 thì chúng ta sẽ được hưởng 10% trên tổng thu nhập của 4 người F1 đó. Ví dụ cái người F1 thứ nhất người ta có được 1.000 euro trong một tháng thì chúng ta được hưởng 100 euro. Nếu cái người F2 nếu chúng ta muốn đến cái F2, có nghĩa là chúng ta hưởng hoa hồng đến người F2 thì chúng ta phải lên một cái gói được gọi là gói Black, nó trị giá là 299 euro và chúng ta phải tuyển dụng, đào tạo, giúp đỡ được cho 8 người ở phía dưới chúng ta, và những người này thì tạo ra thu nhập bao nhiêu chúng ta được hưởng 10% số đó. Và tương tự như vậy thì đến những cấp tiếp theo, hiện tại thì Tuấn đang đạt ở cấp độ Titanium, cái gói Titanium, và Tuấn có 20 người bảo trợ trực tiếp, nghĩa là Tuấn đang hưởng 5 cái tầng, mỗi tầng 10%. Và như vậy thì một cái tầng vậy các anh chị tưởng là nó ít, nhưng mà nó không phải. Ví dụ Tuấn đang có 20 F1, mỗi F1 của Tuấn là tuyển ra được 20 F1 ở dưới họ, thì như vậy Tuấn sẽ có trong hệ thống là 400 cái người F2. 400 người đó mỗi một người lại có 20 người thì Tuấn sẽ có 8.000 người F3. 8.000 người mà Tuấn đào tạo ra, phát triển họ, rồi Tuấn livestream, Tuấn Zoom, Tuấn đào tạo cho họ phát triển giống như Tuấn, và mỗi người lại có 20 người nữa thì cái hệ thống F4 của Tuấn là sẽ có tổng cộng là 160.000 người. Và cứ như vậy nhân lên các chị, thì con số này có lớn không? Xin thưa là rất lớn. Và đó là lý do tại sao mà rất nhiều anh chị trong cái thời gian làm việc tại Crown One, mặc dù vừa rồi rất là ngắn, khoảng chừng 1 tháng, có anh chị thì 1,5 tháng, có anh chị thì 2 tháng, có anh chị 2,5 tháng, thì đã đạt được cái cấp độ là 20.000 euro một tuần. Và Tuấn biết trong cái livestream ở Zoom này đó thì có rất là nhiều anh chị mà đang có mặt trong cái Zoom này cũng đã đạt được cái cấp độ đó rồi. Vì vậy cho nên là mình nhìn thấy cái đó mình rất là háo hức, mình nhìn thấy cái kết quả đó mình thấy các anh chị đó làm được thì mình vẫn có thể làm được.
rồi mình nhìn thấy cái chuyện đó nó xảy ra là sự thật, thì mình tin tưởng vào cái chuyện là mình hoàn toàn có thể có được mức thu nhập mà xứng đáng với mình như vậy. Thì Tuấn chúc mừng cho các anh chị nào mà trong buổi tối ngày hôm nay có mặt trong cái Zoom này, và chúc các anh chị là sẽ đạt được cái mức thu nhập trên thu nhập ở cấp độ 5, nghĩa là chúng ta có 10% trên mỗi tầng mà chúng ta được hưởng 5 tầng. Bây giờ là đến cái thu nhập tiếp theo, đó là thu nhập thặng dư dài hạn. Thì khi các anh chị bắt đầu phát triển hệ thống thì các anh chị được cộng dồn cái số điểm của mình. Mỗi một cái gói mà các anh chị giới thiệu được cho tất cả các khách hàng của mình bắt đầu từ anh chị trở xuống thì nó sẽ được cộng dồn với số điểm lại. Và nếu chúng ta đạt được mức độ điểm nào đó thì chúng ta sẽ được nâng cấp. Và khi chúng ta được nâng cấp lên các cái cấp khác nhau thì chúng ta được đưa vào một cái bể thu nhập. Thì công ty chia cái bể thu nhập này ra thành 18 cấp khác nhau. Và mỗi một cấp như vậy thì sẽ được hưởng một cái số tiền tương đương với lại cái lợi nhuận mà công ty chia. Thì nãy chúng ta thấy á, công ty Afigo và công ty Mister khi mà nó mang lại lợi nhuận thì công ty sẽ dành 40% để chia cho những người phát triển hệ thống. Thì chính là công ty đã đưa cái số tiền đó vào trong cái bể thu nhập này. Từ đó thì nếu các anh chị ở cấp nào, các anh chị sẽ được chia ở cấp đó. Vậy thì số tiền là ngang nhau, nhưng mà đó, số người càng lên cao thì càng ít. Cho nên nếu các anh chị càng lên cao thì các anh chị sẽ càng được chia nhiều hơn. Giả sử như nếu các anh chị ở cấp 5 mà có 100.000 người ở đó thì mỗi người được chia có 1 euro thôi. Nhưng nếu mà chúng ta ở cấp 15 thì ở đó chỉ có 100 người đó chẳng hạn như vậy, thì chúng ta được chia mỗi người 1.000 euro. Và cái này công ty chia theo cái cách mà công ty tính, ví dụ như là có thể chốt lời là hàng tháng, hàng quý gì đó thì Tuấn không biết. Nhưng mà hiện tại đó Tuấn biết nè, là bắt đầu từ tháng 4, tháng 5 này công ty sẽ bắt đầu chia cái này hàng tháng luôn các chị, chia hàng tháng. Và vì vậy cho nên sao, y như là lương vậy các chị, mỗi tháng chúng ta được nhận lương, nhưng lương này không phải là do cái 100% công sức lao động chúng ta, mà do toàn bộ hệ thống chúng ta tạo ra. Thì đó là cái thu nhập thặng dư dài hạn. Cái cách mà công ty sẽ chia cho chúng ta không phải đến từ người đến sau nha các chị nha, mà đến từ hoạt động kinh doanh của công ty. Và cái việc kết nối mang lại doanh số như nào công ty sẽ chia về như vậy các anh chị. Và cái hoa hồng nữa tên là hoa hồng sợ mất. Thì đây chính là cái hoa hồng mà giúp cho các anh chị có thể khởi động nhanh. Ở trong vòng 14 ngày đầu tiên sau khi đăng ký tài khoản thì các anh chị sẽ được hưởng một cái mức thu nhập. Nếu chúng ta tuyển được 4 cái người ngay đằng sau chúng ta mà họ vào cái gói tương ứng như thế nào thì chúng ta sẽ được cái tiền thưởng như đó. Ví dụ nếu có 4 người vào gói Y là 99 euro thì chúng ta được công ty thưởng 125 euro. Và tương tự như vậy chúng ta có thể nhìn thấy trên màn hình cuối cùng nếu chúng ta tuyển được 4 người Titanium, họ vào một cái gói là 2.499 euro thì chúng ta sẽ được công ty thưởng 3.000 euro tiền mặt. Và cái việc này chỉ diễn ra trong vòng 14 ngày đầu tiên các anh chị nha, 14 ngày đầu tiên. Vì vậy ngay khi các anh chị đăng ký tài khoản mà được những anh chị nào giới thiệu vào trong Zoom này thì chúng ta vui lòng là hỏi ngay cách làm sao để tôi có thể khởi động, làm sao để tôi có thể tuyển được 4 người, làm sao để tôi có thể gửi đường link đi mà có 4 người đăng ký và lên gói. Thì 4 người đăng ký lên gói nào thì tôi sẽ được hưởng cái gói đó. Và 4 cái gói này phải ngang bằng nhau các chị nha. Ví dụ nếu mà các anh chị có 4 gói mà mỗi gói ở mức độ khác nhau thì các anh chị chỉ được hưởng cái mức thấp nhất thôi. Thì đó là cái hoa hồng sợ mất diễn ra trong vòng 14 ngày. Và cái hoa hồng cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị đó là hoa hồng Streamline. Hoa hồng Streamline hay còn gọi là hoa hồng xếp thứ tự. Nghĩa là bây giờ chúng ta đang có 3 triệu thành viên. Thì cái thời điểm mà tôi vào thì lúc đó công ty mới có 1 triệu mấy thành viên thôi. Nghĩa là ở đằng sau tôi là có hàng triệu người xếp sau. Vì vậy cho nên nếu bây giờ các anh chị vào công ty và hết năm nay công ty có khoảng 10 triệu thành viên, nghĩa là các anh chị đang xếp hạng 3 triệu. Và vì vậy cho nên là các anh chị sẽ đứng trước 7 triệu người vì các anh chị xếp hàng trước. Công ty sẽ dựa trên cái lịch sử đăng ký của các anh chị để xếp hạng các anh chị là các anh chị đứng thứ mấy trong công ty. Thế thì các anh chị thấy nè, nếu mà các anh chị đứng thứ mấy đó, cộng với việc các anh chị tuyển được bao nhiêu người ở bên dưới mình, cộng với việc các anh chị đang ở gói nào, thì công ty sẽ trả tiền cho các anh chị, nhưng tiền này dùng để mua cổ phiếu. Rồi xin lỗi các anh chị, có một người chia sẻ
Rồi chúng ta tiếp tục ha. Như vậy thì sao? Như vậy thì cái hoa hồng Streamline này đó, bây giờ như cấp độ của tôi là đang ở level 12, là cái cấp 12, thì tôi được hưởng mỗi tuần là 250 euro. Và 250 euro này công ty sẽ chuyển vào cái tài khoản để mua cổ phiếu hai công ty Mr và Apigo. Thì như vậy sao? Trung bình một tháng là tôi có 1.000 euro để mua cổ phiếu. Thì đây cũng là cái cách mà công ty sẽ tạo ra cho tôi một cái thu nhập dài hạn về phía sau mà tôi không phải lo nghĩ gì cả. Bởi vì trước sau thì công ty cũng sẽ lên sàn, trước sau thì cổ phiếu công ty cũng sẽ tăng trưởng, và trước sau thì công ty cũng chia cổ tức cho những người nắm giữ cổ phiếu. Cho nên tôi có rất nhiều cơ hội để tôi có được nguồn thu nhập từ cái cổ phiếu này. Và những người giàu trên thế giới đó các chị, thì cái cơ cấu tài sản của người ta chủ yếu là người ta giữ cổ phiếu và bất động sản. Vì vậy cho nên đây là cái thời điểm và đây là cái cơ hội lớn để các anh chị có thể sở hữu những cái cổ phiếu của cái công ty tiềm năng, cái công ty rất là bùng nổ, đó là Crown One.